Cuối cùng thập niên 60 với 40 điểm vô địch. Xin chúc mừng nghệ sĩ ưu tú Chí Trung. Vâng, tiếp nối cái dòng ký ức của anh Sâm á, tôi lại gợi lại một chút cũng khốc liệt của thời chiến tranh, nhưng mà sau đó một thời kỳ một chút. Những ngày tháng 12 năm 1972 khi mà B-52 ném bom vào Hà Nội, nhà ga. Đúng rồi. Và ném cả vào Khâm Thiên ấy. Khâm Thiên. Thì những thời kỳ đấy là cứ 3 đến 4 giờ sáng là các nhà không có bằng cách báo, cứ đập cửa vào nhau. B-52 nó sang, nó bay đấy, B-52 dậy đi. Thế mọi người lục tục di chuyển ra khỏi thành phố Hà Nội. Giữa đêm cứ từng bóng người lờ mờ đi. Và tôi không thể nào quên được những cái ám ảnh, chứ không thể gọi là ký ức được. Một bà mẹ và gánh 2 đứa trẻ con, và có 2 đứa nữa bám vào đấy để đi lầm lũi trong đêm. Và cháu nó vừa đi, nó cứ vừa ngủ gật thế này, mà cứ đi ra khỏi Hà Nội như thế để không thấy ném bom. 7-8 giờ sáng lại lộn về, để rồi đêm sau lại đi ra khỏi Hà Nội, bởi vì chiến tranh. Những ngày tháng 12 năm 1972, trên gần 40 năm rồi. Vâng. Chúng ta đang nói về cái mà không là phổ biến trong Hà Nội. Nhưng mà nếu mà nói Hà Nội bây giờ ấy, thì rất nhiều nơi lợp bằng lá cọ này, nhưng đó là toàn là nhà hàng. Chính xác luôn. Tôi cũng định nói ý đó. Bây giờ, bây giờ ấy, thì những cái nhà nào mà lợp lá cọ ở Hà Nội ấy, đấy chính là nhà hàng có điều gọi là sang trọng, sang chảnh. Đúng rồi. Thế còn Từ Long nói về các cái vùng quanh Hà Nội hoặc là các vùng quê ấy, thì cái đẹp nhất chính lại là mái rơm. Các cụ lợp bằng những cái rơm này mà nó có nhiều lớp dày thế này, mùa đông thì ấm, mùa hè thì mát. Ngạc nhiên là những cái rơm, cái dạ ý mà nó lại chống được mưa, mà nó không hề bị dột. Thế nhưng mà ở Hà Nội thời kỳ đó, những năm 60 ấy và 70 nữa cơ, là chúng ta phổ biến nhiều nhất đó chính là fibro xi măng. Bây giờ thì chúng ta có chất liệu nữa là chất liệu amiang, và sau này nữa thì lại còn là tôn. Nhưng thời đó ấy, fibro xi măng là ở trung lưu, còn nghèo nữa là giấy dầu. Giấy dầu, chính xác. Giấy dầu. Giấy dầu. Bóp ép giấy dầu là. Vâng, mọi người đều biết một cái khu nguy nga nhà hát thành phố như thế, nhưng không hề biết rằng có một khu tập thể nghệ sĩ ở phía sau. Và tôi ở 10 đến 15 năm với mẹ tôi trong tình trạng là fibro xi măng dày người này. Trên đầu đã có cây sung đâm, nó cứ ủng rồi nó ải và nó bị dột. Và đêm nào cứ trời mưa là ôm một cái mâm, tại vì mình chống mưa mãi không được. Mỗi người ôm một cái mâm để nó ngủ, nó rơi vào mâm này. Chân mẹ tôi là dặn ra để có một cái chậu ở giữa chân, và trên đầu chị tôi có một cái chậu nữa. Đấy là hoàn toàn chuyện rất thật và không hề cường điệu một tí nào cả. Và cả một tuổi thơ và cả một tuổi thanh niên của chúng tôi là sống lên trong trạng thái đấy. Bây giờ tôi vẫn ở ngôi nhà đấy 45 năm rồi, nhưng nó được xây 5 tầng bởi sức lao động của tôi mấy chục năm qua. Bây giờ sẽ là câu hỏi mà chương trình dành cho 5 đội. Hãy ghi lại tên chính xác của 3 loại áo xuất hiện trên sân khấu theo thứ tự 1, 2, 3. Ghi chính xác tên. What? 30 giây bắt đầu. Ghi chính xác thứ tự nha. 1, 2, 3. Cái này là số 1. Hay là trên sân khấu. Áo len, Không. áo len này, đại cán, áo tươi. Áo đang lên. Số 1 là áo len. Áo số 2 là chúng ta. Cái gì đấy? Áo bông chật. Không. Để em mở máy cho nghe đầu là số 3 là cái gì đấy? 3, Ghi lê hả? 2, 1. Áo đá. Hết giờ. Thập niên 60, các bạn hãy đọc thứ tự của các bạn đấy ạ. Số 1 là áo gì? Áo len. Áo len. Số 2, Áo bông trần. số 3, Áo trấn thủ. trấn thủ. Đội thập niên 70 ạ. 1, Áo len. 2 ạ. Áo trần bông. 3, Áo trấn thủ. vâng. Dạ, áo len dài tay. Áo len dài. Áo bông trần hay còn gọi là áo trần bông. Vâng. Và áo trấn thủ thì chắc là ai cũng biết. Thập niên 90 xin mời. Một là áo len à. Áo len. Áo bông và áo bông trần. Và cuối cùng là gì? Là áo bông trần. Vâng, đó là của 90. Thập niên 2000. Dạ chú, áo số 1 là áo len. Áo số 2 là áo măng tô. Là áo Ghi lê. Mà em hỏi anh Hồ Trung Dũng là anh ơi áo bông là sao? Vì nó có hình bông mà gọi là áo bông. Anh nói đúng rồi, tại nó có hình bông nên mình phải gọi là áo bông. Đáp án đúng của chúng tôi. Số 1 là áo len, số 2 là áo bông trần hoặc là áo trần bông, và số 3 là áo trấn thủ. Hai đội này không có điểm. 3 đội này mỗi đội 10 điểm. Xin chúc mừng. Áo len sai đúng.
Xuất sắc. Cái hình ảnh vừa rồi nó có gợi lại trong các bạn kỷ niệm nào với những cái áo bông, những trần hay là những cái áo chấn thủ hay là những cái áo len không? Xin mời. Trước tiên là xin cảm ơn cả nhà đã tạo điều kiện cho điểm số đầu tiên cho đội chúng tôi và chắc là cũng là điểm duy nhất. Anh Trinh vào thế, tôi 10 điểm cũng là mừng em ạ. Anh lát nữa anh về Hà Nội anh cũng ấm lòng. Vâng. Ấm lòng thì người miền Nam và một phần nào của người miền Trung thì không hiểu được chữ ấy nhiều bằng người Hà Nội. Nói vậy để hiểu ra là tất cả 6 cái áo vừa rồi trên hình cũng như là trên người thật đều nhắc đến một mùa đông của miền Bắc. Phải nói là những cái quần áo ví dụ như áo len hay là áo chấn thủ, thậm chí những cái áo bông trần ấy mặc vào cho để ấm, để đi học. Những cái áo là thường may rất dày và thậm chí là may rất nhiều đường chỉ như kiểu như quả trám như thế, hoặc là những cái áo gilet chỉ kín ở trước ngực và phía sau. Đấy, để còn hai cái cánh tay có thể mặc cái áo mỏng hơn cũng được. Bởi vì gợi những cái trang phục này lên thì thập niên 60 chúng tôi là đấy là những cái năm tháng chiến tranh, thành ra là mọi người quần áo cũng không có nhiều, không có màu sắc như bây giờ, là cả một cái đường phố đó toàn một cái màu xám, chứ nó không có cái áo bông trần mà hoa nhiều như này đâu. Đấy là còn là gợi nhớ về mùa đông. Mà có được mặc đã là may rồi đấy. Còn nhiều nhà còn không có, phải độn rất nhiều những cái áo rách, áo cũ ở trong để mặc giờ. Chí Trung muốn nói gì? Ngay cả áo chấn thủ cũng không nhiều người biết tại sao là có cái áo chấn thủ. Thời chống Pháp ngày xưa đây là áo biến thể giữa áo gilet của Pháp và cái áo của chúng ta để lót ở phía trong của quần áo bộ đội. Thì cái áo chấn thủ này lại được biến thể của cái áo bông trần của ngày xưa các cụ. Đấy, ngay bu rông lại có bu rông bông trần. Thế rồi là tất cả những cái áo mà áo nhung rồi áo len lại khác nhau. Từng ngày, từng giờ, từng độ lạnh thì mặc theo kiểu khác nhau và nó quy định của giai tầng và cả mức độ giàu có hay nghèo khó của người mặc nữa. Nói chung tóm lại nhìn áo là biết ra được gia cảnh của người ấy. Bây giờ thì thập niên 60 chúng tôi sẽ xin mời hướng sự chú ý lên sân khấu. Này chỉ có các anh trả lời được thôi. À kìa, Đúng rồi. đã có báo động đồng bào cần bình tĩnh và nhanh chóng vào hầm trú ẩn. Bắt đầu nó bỏ bom là bảo vệ trị an. Tôi vẫn còn tô cơm. Còn tô cơm luôn à? Đang ăn cơm. Trời đánh tránh bữa ăn nhưng mà giặc đánh thì không tránh. Đó là một hoạt cảnh chúng tôi dựng nên tại đây. Chúng ta đang nói tới những chiếc hầm tăng C. Và câu hỏi dành cho thập niên 60. Hầm trú ẩn cá nhân trên vỉa hè Hà Nội những năm 60 chủ yếu được làm từ nguyên liệu nào sau đây? A. Xỉ than. B. Bùn và rơm. Hay C. Xi măng. C. Trọng Trinh đã dứt khoát giơ lên. Và câu trả lời đúng của chúng tôi là C. Xin chúc mừng. Đúng rồi. Nhưng mà nói xi măng cũng là đúng, chứ còn không thể là bùn với đất với lại những cái vật liệu xỉ than được đâu. Vì đơn giản với cái hầm này một ngày kéo ra kéo vào, nhấc lên đặt xuống khoảng chục lần. Máy bay địch bay xa rồi lại bay gần rồi lại đến rồi lại các thứ. Đơn giản là nếu không phải là xi măng ấy, mà là cũng không phải là xi măng nguyên chất đâu. Xi măng nguyên chất nó bị giòn lắm, mà phải là xi măng cát đá sỏi. Đúng rồi. Cát đá sỏi và nó có cái sỏi nhỏ thì nó mới giữ được và kết cấu nó mới bền chắc được. Tại vì ngày nào cũng nhấc ra đặt vào, nhưng thế mà nếu mà bùn với lại xỉ như các anh chị đáp án B thì làm sao mà chịu nổi. Đúng rồi, không chịu. Đúng không ạ? Xỉ than thì không dùng, nhưng mà cái rơm với bùn ấy thì người ta dùng để làm cái hầm chữ A để tránh bom bi. Còn xỉ than thì có nơi nào không có thì họ cũng dùng, nhưng mà cũng chỉ là để giải quyết về mặt tâm lý thôi, chứ xỉ than thì không thể nào mà chống được những cái thứ đấy. Ban nãy Trọng Trinh nó đúng, cái nắp của nó không phải như này đâu, nó không nhẹ như này, cái này là mình minh họa thôi, còn cái kia cũng là bê tông luôn, cũng là xi măng, và ở trên đấy nó có hai cái lỗ để mình cầm, mình có thể nhấc ra, cũng rất nặng chứ không phải là đơn giản. Và nó nặng và nó dày, tối thiểu nó cũng phải 10 đến 12 phân. Đơn giản thôi là vì nó còn chịu được cái lực của một người đi lên, dẫm lên vì nó bình thường nó là trên đường đi, nó chỉ hơi nhô lên một chút thôi.
Có những lúc buổi tối mà không có máy bay địch gì cả thì có thể ngồi lên trên đấy là bán nước rồi uống nước thành một cái ghế ngồi. Đó, thế cái đó nó là những kỷ niệm gắn liền với chúng tôi và chúng tôi nhảy quen rồi. Chỉ có là nếu may mắn mà nhảy đúng vào trong ấy có một cô ngồi sẵn thì rất là thích. Nhưng mà có một câu chuyện cũng có thật anh ạ. Đó là có những người, thứ nhất là rau mùi. Đấy, thật đau khổ khi nhảy xuống mà gặp một ông rau mùi, lười lâu không tắm, hoặc là ông hôi nách thì thôi xong. Mà cái đối tượng đấy ngày xưa nhiều lắm đấy. Bởi vì xà phòng cũng không có để mà tắm đúng không? Xà phòng thơm, tất cả shampoo làm gì có, tất cả mọi thứ. Đúng rồi. Có khi là người ngồi dưới ở đằng sau cuống lên nhảy, ngồi đè đầu người trên. Và nó cứ thế thôi. Bởi vì là lúc đấy thì cũng không ai giận ai cả, cũng không ai làm gì ai cả. Bởi vì nó là tình trạng chung. Ở Hà Nội hồi đấy cứ cách khoảng 15 mét là có một cái hầm như thế này. Cái thời đó mà con người ta như một thứ bình thường, chứ không phải cái hầm này đánh dấu tên của Chí Trung, cái hầm này của Trọng Trinh đâu, không có đâu. Mình cứ đi đến phố nào ở đấy mà nó như một cái sinh hoạt rất tự nhiên. Và chúng tôi gắn liền với thế, đầu còn cái mũ rơm đấy anh ạ. Thế rồi lưng thì đeo một cái túi hộp cứu thương nữa. Ngoài cặp sách còn cả một cái tagaro để mình nếu có gãy tay thì để buộc vào, rồi bông băng, thuốc đỏ. Đấy là cái thời kỳ đó đi học là như vậy. Ở Hà Nội thì trà đá xuất hiện từ năm nào bạn còn nhớ? Trà đá phải là sau 75. Thời kỳ đó mới du nhập cái trà đá, chứ ngày xưa chè chén thôi. Vì Hà Nội là mùa đông nhiều, nên chúng tôi quen uống chè chén và ít khi cho đá vào lắm, mà đá cũng không có. Cái tủ Frigidaire hồi mà gọi là tủ và điển hình là Saratov của Nga. Saratov là của Nga, sao lại ra cái từ Frigidaire? Frigidaire, anh Thắng nói đúng đấy. Thời gọi là Frigidaire. Frigidaire hả? Vâng, Frigidaire, tủ lạnh là Frigidaire. Chắc là phiên âm từ tiếng Pháp hay tiếng Anh gì đó. Refrigerator. Frigidaire là phiên âm của cái tiếng gì tôi không biết, nhưng nó là ám chỉ là tủ lạnh. Fridge. Refrigerator. Cái Saratov cũng là sau 80 mới có. Còn Saratov trước đó là Liên Xô về. Vâng, là Liên Xô về, chứ còn trước đó thì là những cái tủ của Đức hoặc là của Ba Lan, một vài cái tủ nhỏ nhỏ vuông vuông để mang về thôi. Thực ra thì hồi đấy là nước giải khát có đá là có rồi nhá. Năm 1974, 75 tôi học ở Thanh Xuân ấy, là mỗi một lần ra Hà Nội mà được uống một cốc sen dừa đá ở Phan Bội Châu ấy là cực kỳ ngon. Mình thì không dám đến đấy rồi, nhưng mà các anh mà có tiền các anh mời mình ấy, là hôm nào được uống cái đấy thì coi như là thôi rồi. Anh biết cái cốc sen dừa đá là sen dừa cửa hàng những đá là ở đâu không? Đá ở đâu? Đá ở nhà bọn em, là những nhà có tủ. Và bọn em hàng ngày em bán đá ở trong cái tủ đấy. Họ đến họ lấy và em liên tục làm, và cả ngày có một người không đi làm, chỉ ngồi trông ở nhà để cho đá nó lên thành ấy thôi. Vâng. Quang Thắng. Vâng, tuổi thơ của em gắn liền với nhà máy nước đá Việt Hoa, là ngay đường Lạch Tray. Đá thì là cây dài to bằng đúng bằng cái tủ này này. Thế và người thợ, người ta phải cầm những cái móc này, là người ta đập vào hòn đá đấy, là hai cái móc sắt đấy, móc vào để khênh cái cục đá đấy, để lên cái xe ba gác. Thế và người ta chở đến các nơi để người ta giao. Thế là từ bé em sống ở cái nhà máy nước đá Việt Hoa. Thôi tôi quyết định là phải dừng ở đây. Tôi mà nói thêm tí nữa câu trả lời nó có, người ta lại bảo tôi cảm tình riêng với Hồng Vân. Hồng Vân định nói gì? Không, em chỉ muốn chia sẻ cảm xúc của em với anh thôi. Chứ hôm nào em thấy em an nhàn như hôm nay anh ạ. Tại sao? Em ơi, cái thằng em ở bên cạnh em nó cũng thuộc cái loại rạch rời rơi xuống đấy, mà an nhàn mà em yên tâm vô cùng anh ạ. Em ơi thích thế chứ lị. Rồi, bây giờ tôi sẽ đưa ra câu hỏi ngay này. Không có là tự nhiên là cứ trao đi đổi lại rồi cùng đáp án nó lòi ra. Lòi ra rồi, đã lòi ra rồi. Nó gần lòi ra rồi. Câu hỏi của chúng tôi như sau. Vào thập niên 70-80, những người bán nước trà đá mua đá lạnh từ đâu? A. Các hộ gia đình có tủ lạnh. Như kiểu nhà ông Chí Trung ấy. B. Cửa hàng giải khát quốc doanh. Hay C. Xí nghiệp nước đá Hà Nội. Xin mời đáp án. D. Nhà của chú Chí Trung. Trời ơi. Đây là thập niên 70. Trời ơi, xin mời. lấy câu trả lời luôn. Trả lời C. Xí nghiệp nước đá Hà Nội. Tôi đã có hẳn một cái gợi ý cho đội của Hồng Vân rồi. Ở các hộ gia đình có tủ lạnh kiểu như nhà anh Chí Trung ấy, anh vừa nói là anh sống bằng cái tủ lạnh, anh bán đá mà sao lại chọn C? Sao lại C? Đúng rồi. Em nói thật với anh là em hoàn toàn tin tưởng vào em của em là thằng Quang Thắng. Câu trả lời đúng của chúng tôi là A. Các hộ gia đình có tủ lạnh. Chị yêu ơi, Tôi cảm thấy an nhàn chưa? Chúng em xin tuyên ngôn lại nhá. Tất cả các đội trưởng phải tự tin vào mình. Không thể trông chờ gì vào các bạn ấy, không trông chờ nữa. Rồi ôi, Thắng ơi là Thắng. Đàn guitar cổ lại đôi ba, khi hành quân xa kẻ đàn theo ta đi khắp nơi trên chiến trường.
đồng đất mới biên giới ca khúc muôn ngày. 70. Hôm nay 70 bấm nhanh nhỉ? Phải Xin hát mời. đó. Em bấm rất nhanh. Vâng. Và em xin nhường cho 60. Nói đi cô. 60. Nói đi cô. 60. Cây đàn chúng tôi Phải hát. Yeah, cây đàn chúng tôi trở nên người bạn tâm tình. Không phải. Chính xác. Chính xác. Ở trong này chưa thấy mùa đông, nắng vẫn đỏ mận hồng đào cuối vụ. Trời Sài Gòn xanh cao như quyến rũ, thật diệu kỳ là mùa đông phương Nam. 90. Xin mời. Ôi, muốn gửi ra em một chút nắng hồng. Cho em một chút nắng hồng. Nắng vàng. Luôn gửi ra em một chút nắng vàng. Thương cái rét của thời cày thời cấy. Một từ không chính xác. Hai đội còn lại. 70. Xin mời. Gửi cho em. Gửi cho em một chút nắng hồng. Vàng. Không chính xác. 60. 60. Muốn gửi ra em một ít nắng vàng. Một ít nắng vàng chứ không một chút nắng vàng. Trời Sài Gòn xanh cao như quyến rũ, thật diệu kỳ là mùa đông phương Nam. Muốn gửi ra em một ít nắng vàng, thương cái rét của thờ cây, nên cứ muốn chia nắng đều cho ngoài ấy. Có tình thương tha thiết của trong ngày. Đây là lần đầu tiên mà ba đội cùng điểm thi đấu hiệp phụ. Và cuối cùng đội thập niên 60 đã giành số điểm 40. Xin chúc mừng.